Tại vương quốc Phathria, nơi những phù thủy quyền năng và các hiệp sĩ bất tử từng thống trị, có một lời tiên tri cổ xưa mà không ai dám nhắc đến. Khi mặt trăng hóa đỏ và đứa con mang huyết thống xưa cũ chào đời, kẻ không tên sẽ được đánh thức. Nếu điều đó xảy ra, thế giới sẽ một lần nữa chìm trong bóng tối. Nhiều người cho rằng đó chỉ là một truyền thuyết cũ kỹ, nhưng vào một đêm đầy bão tố, một bé gái tên Lưu Yên ra đời dưới ánh trăng đỏ như máu. Khi cô cất tiếng khóc đầu tiên, một cơn gió lạnh lẽo quét qua ngôi làng, mang theo tiếng thì thầm rợn người. Một bà lão tiên tri mù, người cuối cùng còn biết đọc dấu hiệu của số phận, run rẩy sờ lên mặt Lưu Yên và bật khóc. Đứa trẻ này, không nên tồn tại. Dân làng nghe vậy thì sợ hãi, họ thì thầm về số phận đáng sợ của cô bé, rằng cô sẽ là người mở cửa cho một thế lực hắc ám, nhưng không ai dám ra tay hại cô, vì mẹ cô, một người phụ nữ mạnh mẽ tên Ileza, đã thề sẽ bảo vệ con gái mình bằng cả mạng sống. Từ đó, Lưu Yên lớn lên trong sự cô lập, những đứa trẻ khác không dám đến gần, người lớn thì tránh mặt cô như một điểm gở, nhưng Ileza vẫn yêu thương con gái vô điều kiện, dạy cô cách sống sót, cách săn bắn, cách tự bảo vệ mình. Thế nhưng, dù có cố gắng đến đâu, Lưu Yên vẫn luôn cảm thấy một thứ gì đó bên trong mình không giống với những người khác, một sức mạnh vô hình vẫn luôn tồn tại trong cô, một sức mạnh mà cô không thể kiểm soát. Vào một ngày đông lạnh giá, khi Lưu Yên tròn 18 tuổi, một giấc mơ kỳ lạ đến với cô. Cô thấy mình đứng trong một cánh đồng đầy hoa đỏ, trước mặt là một cánh cửa khổng lồ màu đen, được khắc đầy những ký tự cổ xưa phát sáng, một giọng nói vang lên bên tai cô, trầm thấp, đầy quyền lực. Mở nó ra, và ngươi sẽ biết sự thật. Lưu Yên giật mình tỉnh dậy, tim đập thình thịch, cô cảm thấy một cơn đau nhói ở ngực, và khi vén áo lên, cô thấy một hình xăm lạ phát sáng trên da mình, nó trông giống như một dấu ấn mà cô chưa từng thấy trước đây. Trong lòng cô dâng lên một cảm giác kỳ lạ, như thể có một thứ gì đó đang gọi cô. Không thể cưỡng lại sự thôi thúc, cô rời khỏi làng, đi theo tiếng gọi của số phận. Hành trình đưa Lưu Yên đến khu rừng Hắc Nguyệt, một nơi bị nguyền rủa mà không ai dám đặt chân đến. Tại trung tâm khu rừng, cô tìm thấy cánh cửa trong giấc mơ, nó khổng lồ, lạnh lẽo và tỏa ra một thứ năng lượng ma quái. Lưu Yên đưa tay chạm vào nó, và ngay lập tức, một cơn lốc đen kịt bùng nổ, cuốn cô vào một không gian vô tận. Cô cảm thấy như thể mình đang rơi xuống một vực thẳm không đáy. Khi mở mắt ra, trước mặt cô là một bóng hình cao lớn, khoác trên mình bộ giáp đen và đôi mắt cháy rực như hai mặt trời đỏ. Ngươi đã giải phóng ta. Lưu Yên run rẩy, nhưng trước khi cô kịp phản ứng, hình xăm trên ngực cô bừng sáng, một luồng ký ức xưa cũ đột ngột tràn vào tâm trí cô. Cô nhìn thấy một cuộc chiến vĩ đại từ hàng nghìn năm trước, một cuộc chiến giữa các vị thần và một thực thể hắc ám mạnh mẽ. Các vị thần đã phải hợp lực để phong ấn hắn, nhưng không thể tiêu diệt hoàn toàn. Và bây giờ, hắn đã trở lại. Ngươi là hậu duệ của ta, ngươi sinh ra để trở thành nữ hoàng của bóng tối. Lưu Yên cảm thấy một sức mạnh khủng khiếp tràn vào cơ thể mình, cô có thể cảm nhận từng mạch máu đang sôi sục, từng tế bào đang biến đổi. Chấp nhận số phận của ngươi, hoặc chống lại nó. Cô đứng giữa hai con đường. Chấp nhận bóng tối, trở thành nữ hoàng của một vương triều bị lãng quên, và cai trị thế giới trong màn đêm vĩnh cửu. Chống lại lời nguyền, từ bỏ sức mạnh, nhưng có thể sẽ mất mạng. Cô nhắm mắt lại, hình ảnh người mẹ Ileza hiện lên trong tâm trí, những ký ức về những ngày tháng sống trong cô độc, nhưng vẫn giữ được nhân tính, tràn về. Ta sẽ không trở thành một con quái vật. Cô đưa tay lên ngực, nơi dấu ấn phát sáng, và dùng toàn bộ sức mạnh để phong ấn nó một lần nữa. Một luồng ánh sáng bùng lên, xé toạc không gian, tiếng gào thét của kẻ không tên vang vọng. Ngươi sẽ hối hận, không ai có thể chạy trốn khỏi số phận. Lưu Yên hét lên một tiếng cuối cùng, và rồi tất cả chìm vào bóng tối. Khi cô tỉnh lại, cô đang nằm trên cánh đồng hoa đỏ, nhưng cánh cửa đã biến mất. Dấu ấn trên ngực cô cũng không còn nữa, cô không biết liệu mình đã thực sự phong ấn kẻ không tên hay chỉ trì hoãn sự trở lại của hắn. Nhưng cô biết một điều chắc chắn, cô đã chiến thắng chính mình. Từ xa, vương quốc Phathria vẫn ngủ yên, không hề biết rằng một cuộc chiến giữa ánh sáng và bóng tối đã kết thúc ngay trong đêm đó. Nhưng đâu đó, trong một chiều không gian khác, một giọng nói vẫn thì thầm. Chỉ là vấn đề thời gian, trước khi ngươi quên đi sự lựa chọn của mình.